Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ học bài 2 của phần Next One. Unit 2, Raising a Family, Daily English 539, Spending Time with Family. Như thường lệ, Nay sẽ đọc trước cái bài hội thoại theo mẫu và sau đó đọc từng đoạn nhỏ một và dịch cho các bạn. Bây giờ ta sẽ bắt đầu. Go home. You need to spend more time with your loved ones before they report you missing. This is the busy season. Do you think I have time to stop to smell the roses when I have work coming out of my ears? It's true, we are busy, but you get too wrapped up in your work. How old are your daughters? They're 6 and 9. Right, before you know it, they'll be grown and you'll have missed out on their childhood. Take it from someone who knows. Don't take your family for granted. I know you're right. I need to spend more quality time with them just as soon as the busy season is over. Time slips by while you're not paying attention. Look at me. I worked my butt off to get where I am now, but at what cost? My wife and I are practically strangers, and I barely know my children. I don't want to end up like... You don't want to end up like me. So I should see you as a cautionary tale. Yup, consider this is a public service announcement. Bây giờ Nay sẽ đọc từng đoạn nhỏ và với lời giải thích, sau đó sẽ dịch cùng các bạn. We are at work with Klaus and Marshall. Klaus says to Marshall, go home. You need to spend more time with your loved one before they report you missing. Your loved ones are the people you love, usually your close relatives, your family. To report someone missing means to go usually to the police, to officially say that you don't know where this person is, so the police may start looking for that person. Klaus is joking here. He is saying that Marshall has been away from her family so much that they will think she has disappeared. Chúng ta đang ở sở làm cùng với Klaus và Marshall. Klaus nói với Marshall, về nhà bạn cần dành nhiều thời gian với những người mà bạn yêu thương trước khi họ báo bạn mất tích đó. Your loved ones là những người mà bạn yêu mến, thường xuyên là những người họ hàng gần gũi với bạn, gia đình của bạn. To report someone missing có nghĩa là thường xuyên với cảnh sát để mà chính thức nói rằng bạn không biết cái người đó là ai. Vì vậy mà cảnh sát sẽ bắt đầu tìm kiếm cái người đó. Klaus thì đang đùa ở đây. Anh ấy đang nói với Marshall rằng là Marshall đã xa gia đình của cô ta nhìn lâu đến nỗi mà họ sẽ nghĩ rằng cô ta vừa bị biến mất. Marshall says, this is a busy season. A busy season is a time of the year when there is a lot of work to do, more work than normal. Marshall says, do you think I have time to stop to smell the roses when I have work coming out of my ears? To stop to smell the roses, or to stop and smell the roses, means to relax, to take time to do things that are perhaps not very important, but that are very pleasant. There was actually a song, I think in the 1970s. Marshall nói rằng đây là một mùa bận rộn. A busy season là một thời gian của năm mà khi có rất nhiều công việc để làm, nhiều công việc hơn bình thường. Marshall nói rằng bạn có nghĩ rằng mình có thời gian để dừng để cho việc mà gửi hoa hồng khi mà công việc thì đi ra nhiều cái tai của mình.
To stop to smell the roses, hay là to stop and smell the roses, nghĩa rằng là thư giãn, dành thời gian làm nhiều thứ mà có lẽ là không quan trọng nhưng mà cảm thấy là hài lòng, vui vẻ. Đây thực sự là một bài hát mà mình nghĩ là những năm 70. That's all I remember, just that line. I think that was Mark Davis. Remember him? No, me neither. Marshall says, I have work coming out of my ears. The expression to have something come out of your ears means that you have too much of something. You're overwhelmed by all the things that you have or things that you have to do. In this case, Marshall has too many things to do. Đó là tất cả tôi nhớ. Chỉ là cái dòng đó. Tôi nghĩ rằng đó là Mark Davis. Nhớ anh ta không? Không, tôi cũng không nhớ. Marshall nói rằng có I have work coming out of my ears. Thành ngữ to have something come out of your ears có nghĩa là bạn có rất nhiều thứ để làm. Bạn tập trung bằng mọi thứ mà bạn có, những thứ mà bạn phải làm. Trong trường hợp này thì Marshall nói là có quá nhiều thứ để làm. Claude says, it's true, we're busy, but you get too wrapped up in your work. To be wrapped up, W-R-A-P-P-E-D, up, có nghĩa rằng là means to be very involved in something, thinking about something so much that you forget about everything else. You're absorbed. Typically, we use this when we're talking about work or some commitments. Claude says, how old are your daughters? Marshall says, they're 6 and 9. Claude says, right. Before you know it, before you realize, they'll be grown and you have missed out on their childhood. Claude nói rằng sự thật là chúng tôi rất là bận, nhưng chúng tôi tập trung cho công việc của bạn. Bạn tập trung cho công việc của bạn. To be wrapped up, W-R-A-P-P-E-D, up, có nghĩa là liên quan đến nhiều thứ, nghĩ về thứ gì đó nhiều đến nỗi mà bạn quên về những thứ khác. Bạn đang bị lãng quên, đang bị tập trung. Đại loại như là bạn sử dụng cái thành ngữ này để nói về những cái công việc hay là những cái lời gắn kết. Claude nói rằng how old are your daughters? Con gái của bạn bao nhiêu tuổi? Marshall nói rằng họ 9, 6 và 9. Claude trả lời, đúng, trước khi bạn biết điều đó, trước khi bạn nhận ra chúng khôn lớn và bạn sẽ bỏ lỡ tuổi thơ ấu của chúng. To miss out on something is a phrasal verb meaning not to be able to enjoy something, to lose or waste an opportunity. Don't miss out on the sale on televisions at the store. Don't lose the opportunity to take advantage of it. Claude is telling Marshall not to miss out on the childhood of her children. He says, take it from someone who knows. This expression, take it from someone who knows, or take it from someone who bây giờ giải dịch. To miss out on something is là một cái động từ thành ngữ, nghĩa rằng là không thể thưởng thức thứ gì đó, mất hay là lãng phí một cơ hội. Đừng có bỏ lỡ cái cơ hội giảm giá ở trên TV, ở quầy bán hàng. Không được đánh mất cái cơ hội để lợi dụng điều đó, để tận dụng điều đó. Claude đang nói với Marshall là không được bỏ lỡ cái tuổi thơ ấu của bọn trẻ nhà cô ta. Anh ta nói, take it from someone who knows. Thành ngữ này, take it from someone who knows, or take it from someone who means listen to my advice. Có nghĩa là
hãy lắng nghe cái lời khuyên của ai đó. Okay. Plus, another verb means listen to my advice, learn from another person's experience. If somebody asked me about the freeway here in Los Angeles, I would say, well, take it from someone who drives a lot on the freeway. They're terrible, which is true. Clause says, don't take your family for granted. To take something or someone for granted means not to appreciate something or someone. To think that you always have this thing or this person in your life, and so you don't make any effort to keep it, him or her. That's to take something for granted, to assume that you will always have it. Cái động từ này nghĩa là lắng nghe lời khuyên của tôi. Hãy học từ những cái kinh nghiệm người khác. Nếu ai đó mà hỏi tôi về cái đường cao tốc ở đây ở Los Angeles, tôi sẽ nói rằng hãy lắng nghe lời khuyên của ai đó mà người ta vừa lái xe rất nhiều ở đại lộ. Chúng thật kinh khủng. Cái mà điều đó rất là đúng. Clause nói rằng đừng để cho gia đình của don't take your family for granted. To take something or someone for granted có nghĩa là không trân trọng những cái thứ hay ai đó, và để nghĩ rằng bạn luôn luôn phải có những thứ hay là những cái người này ở trong cuộc đời của bạn. Vì vậy bạn không nỗ lực để giữ nó, giữ anh ta hay cô ta, điều đó để lãng quên điều gì đó, nhận định rằng bạn sẽ luôn luôn có nó. Marshall says, I know you're right. I need to spend more quality time with them. Quality time is a period of time where you're truly focused on another person. You try to get as much enjoyment from that other person as possible. Marshall says, just as soon as the busy season is over, meaning I'll spend time with them as soon as the busy season is over. Marshall nói rằng, tôi biết bạn đúng, tôi cần dành nhiều thời gian quý giá với gia đình. Quality time là một khoảng thời gian mà bạn thực sự là tập trung vào cho ai đó. Bạn cố gắng dành rất nhiều cái thời gian tận hưởng với người khác, càng nhiều càng có thể. Marshall nói rằng càng sớm khi mà cái mùa bận rộn nó đi qua, just as soon as the busy season is over, có nghĩa là tôi sẽ dành thời gian với họ càng sớm càng tốt, trước khi nó có thời gian cao điểm bỏ qua, trôi qua. Clauses, time slip by while you're not paying attention. To slip by means to pass, almost without noticing, to happen without you realizing it. Time goes quickly, you don't even realize how fast as it is going by. It is passing, slip, as well as the word wrap that we talked about earlier, have a couple of different meanings. Take a look at the learning guide for some additional explanations. So Claus is saying to Marshall, time slips by while you're not paying attention. Claus nói rằng time slips by while you're not paying attention. To slip by có nghĩa là trôi qua hầu như mà không thể nào nhận ra được, xảy ra mà bạn không nhận ra nó ngay. Thời gian trôi rất là nhanh, bạn không thực sự nhận ra là nhanh đến nỗi nào mà nó trôi qua. Nó đang trôi qua đấy. Slip cũng như là cái từ wrap, và chúng ta đã nói về nó trước đây, có một vài nghĩa khác nhau. Hãy lắng nghe vào cái lời giải thích cho cái chú thích thêm ở cái quyển hướng dẫn học nhé. Vì vậy mà Claude đang nói với Marshall, thời gian trôi qua trong khi bạn không để ý tới nó.
He says, look at me, consider me for example. I worked my butt off to get where I am now. To work your butt off is an informal expression meaning to work very hard, to put a lot of effort into doing something. Claude says, I worked my butt off to get where I am now, to get to my current position in the company. But at what cost? Vì vậy mà Claude đang nói với Marshall, time slips by while you're not paying attention. Anh ta nói, hãy nhìn tôi đây, hãy xem tôi là một ví dụ. Consider me for example. Tôi đã làm cật lực để tới cái chức vụ bây giờ, cái vị trí bây giờ. To work your butt off là một thành ngữ nghĩa là làm việc rất chăm chỉ, tập trung hết cả các nỗ lực vào một việc gì đó. Claude nói rằng tôi đã làm cật lực khi mà tới một cái vị trí bây giờ để bằng mọi giá. This is the phrase we use to talk about something we were able to achieve, but it had a lot of negative consequences. Some athletes using drugs, steroids to become champions, but at what cost? They could be hurting their body. Đây là một cái câu mà chúng ta sử dụng để nói về cái thứ gì đó mà bạn đã có thể là giành được nhưng mà nó có rất nhiều cái hậu quả tiêu cực. Một vài vận động viên sử dụng thuốc steroids để trở thành nhà vô địch, nhưng bằng mọi giá họ có thể là sẽ tổn thương cơ thể của họ. Claude says, my wife and I are practically strangers and I barely know my children. A stranger is someone you don't know or someone you never met before. He, of course, is exaggerating. They're not strangers, they know each other. They're married to each other. But because he has spent too much time away from her, they don't know each other as well. They're not as close anymore. He says, I barely know my children, meaning I almost don't know them or I don't know them very well. Claude says, you don't want to end up like me. To end up means to become. In this phrase, to result in after a long period of time. Claude nói rằng vợ của tôi và tôi đã thực sự là những người lạ và tôi hiếm khi biết đứa trẻ của tôi. A stranger là ai đó bạn không biết hay ai đó mà bạn chẳng bao giờ gặp từ trước đến nay. Anh ta tất nhiên là phóng đại nó lên. Họ không phải là những người lạ, họ biết nhau đó, họ cưới nhau, kết hôn với nhau rồi. Nhưng bởi vì anh ta dành quá nhiều thời gian xa cô ta, họ không biết còn biết nhau nữa, họ không gần gũi nhau nữa. Anh ta nói mình hiếm, I barely know my children, nghĩa rằng tôi hầu hết là không biết họ, hay là tôi không biết họ rõ lắm. Claude nói rằng bạn, you don't want to end up like me. To end up nghĩa rằng là trở thành, trong trường hợp này là có kết quả sau một thời gian dài. Marshall says, so I should see you as a cautionary tale. A cautionary tale is a story about something sad or dangerous that has happened to another person, and it makes you want to change your own behavior. You start thinking about that and you think, oh, I don't want that to happen to me. A tale is another word for a story. Cautionary comes from caution, meaning be careful. So it's a story that warns you about something bad that could happen if you're not careful. Marshall nói rằng, vì vậy tôi có thể nhìn bạn như một cái bài học cảnh tình. A cautionary tale is a story là một câu chuyện về ai đó đã rất là buồn hay là nguy hiểm mà đã xảy ra đối với ai đó và làm cho bạn muốn thay đổi cái cách cư xử của bản thân. Bạn phải nghĩ về cái điều đó và bạn nghĩ rằng tôi không muốn nó xảy ra đối với tôi. A tale là một từ cho một câu chuyện. Cautionary comes có nghĩa là đi từ cái từ caution,
nghĩa rằng cẩn trọng. Đó là một câu chuyện mà cảnh báo bạn về cái thứ gì đó đã xảy ra khi mà bọn không cẩn thận. Clauses yup, which is an informal way of saying yes. Yup, the opposite of yup is nope. N-O-P-E. Those are informal ways of saying yes, yup, and no, nope. Clauses yup. Consider this is a public service announcement. Consider here means think about this is a certain way. Think about this statement. Consider this meaning history a public service announcement. Clause nói rằng yup. Đó là một cái thành ngữ không chính thống, có nghĩa là nó là nó thành ngữ thông tục của câu nói là yes, là của yes. Ngược nghĩa với yup là nope, NOP. Những cái từ thành ngữ không chính thống này, cái thành ngữ formal này, không formal nghĩa là thông dụng, luôn là những cái cách nói yes hay là nope. Clause nói rằng yup. Hãy xem như là đây là một cái thông báo về công việc về xã hội, public service, dịch vụ public, là việc công. Consider ở đây nghĩa rằng bạn về một cái điều gì đó chắc chắn, hiển nhiên. Nghĩ về một cái câu này. Consider this meaning history to a public service announcement. A public service announcement, sometimes abbreviated PSA, is an advertisement on the radio or television that is not for any product or service. It's not somebody trying to make money. Instead, it's from the government or from social groups that are trying to get people to change their behavior or to give them information they need to know. For example, there might be a PSA, a public service announcement about getting a flu shot. It tells you about the importance of that. Here, clause is a sort of joking, saying my story is like a public service announcement. It's giving you information you need to know. A public service announcement đôi khi viết tắt là PSA là một cái chuyên mục quảng cáo ở trên đài hay trên TV mà nó không cho cái sản phẩm nào đó hay là dịch vụ nào đó. Không phải ai đó cố gắng kiếm tiền, thay vì đó thì nó từ chính phủ hay là từ một cái nhóm xã hội mà đang cố gắng giúp người ta thay đổi cái cách hành xử của họ hay là đưa người ta thông tin mà họ cần biết. Ví dụ như là có thể là một cái PSA về việc mà cúm, tiêm chủng, a flu shot, tiêm chủng, tiêm phòng. Nó kể cho bạn về những cái điều quan trọng của việc đó. Ở đây thì clause thì chỉ là đùa thôi. Nói rằng câu chuyện của tôi là giống như là thông báo về dịch vụ công cộng. Nó đưa thông tin cho bạn mà bạn cần biết. Bây giờ chúng ta sẽ đọc. Phần này sẽ giúp bạn đọc trước khi ta kết thúc bài học nhé. Go home. You need to spend more time with your loved ones before they report you missing. This is the busy season. Do you think I have time to stop to smell the roses when I have work coming out of my ears? It's true, we're busy, but you get too wrapped up in your work. How old are your daughters? They're 6 and 9. Right. Before you know it, they'll be grown and you'll have missed out on their childhood. Take it from someone who knows. Don't take your family for granted. I know you're right. I need to spend more quality time with them just as soon as the busy season is over. Time slips by while you're not paying attention. Look at me. I worked my butt off to get where I am now, but at what cost? My wife and I are particularly strangers, and I barely know my children. You don't want to end up like me, so I should see you as a cautionary tale? Yep. Consider this is a public service announcement. Bài học của chúng ta hôm nay đã kết thúc và cảm ơn các bạn. Hẹn các bạn vào tuần tới.
Thank you for watching. See you guys next time. Hi, my name is Nate, the director of Lash. Today I'm going to help you guys improve your pronunciation and vocabulary. So I'm about to speak English at a normal rate of speed. Okay, let's get started. Chào các bạn, Nate từ Lash. Hôm nay sẽ giúp các bạn cải thiện kỹ năng phát âm và từ vựng tiếng Mỹ hàng ngày. Bài học của chúng ta hôm nay sẽ là Nate 1, Unit 1, Your Family, Daily English 519, Describing Family Relations. Đây cũng nằm trong nội dung bài học khóa level 2 Việt Kiều tại Trung tâm Anh ngữ Lash. Bây giờ Nate xin được phép bắt đầu đọc phần tiếng Anh để các bạn nghe phát âm, sau đó ta sẽ diễn giải ý nghĩa của các từ vựng in đậm sang tiếng Việt. What's that? It's an invitation to a family reunion. Once every 5 years or so, someone in the family organizes one. Are you going? I'm not sure. It's always a little awkward seeing extended family. Did you know that there used to be a big feud between my father and his brother? No, what happened? I'm not sure, but it was something that happened before they got married. My father held a grudge for years. Then about 8 years ago, they made up. There's still no love lost between their wives, but at least there are no hard feelings between the two of them any longer. So you'll go to the reunion? I'm not sure. My mother's side of the family has always looked down on my father's. She comes from old money, and they didn't approve of her marrying my father. It was really hard on my mother. She really looked up to her mother, and they were really close before my father came along. But that's ancient history, isn't it? Considering how things turned out, your grandmother can't hold it against your mother for marrying your father. You never met my grandmother. One thing everyone knows about her is this: she doesn't know the words to forgive and forget. Bây giờ Nate sẽ đọc cái phần tiếng Anh, giải nghĩa tiếng Anh và sau đó dịch sang tiếng Việt cho các bạn nhé. Okay. Our dialogue begins with Eric saying, "What's that?" James says, "It's an invitation to a family reunion." A reunion is when people who used to be together come together again. After you graduate from high school, usually 10 or 20 years after the year you graduate, they have a high school reunion where everyone gets together again. Đoạn hội thoại của chúng ta bắt đầu với Eric nói rằng, cái gì thế? Jim đã nói có một cuộc lời mời từ một cuộc đoàn viên gia đình. A reunion là khi người ta đã cùng ở với nhau và đến sum vầy cùng nhau lại. After you graduate là sau khi bạn tốt nghiệp trường cấp 3 thì thường có 10 hoặc là 20 năm sau khi cái năm mà bạn tốt nghiệp thì họ có cái họp cấp 3 nơi mà mọi người sum vầy cùng lại với nhau. I never gone to my high school reunion. Probably never will. Family reunion is when you get together with members of your family, usually cousins, people who perhaps live in a different part of the country even might travel to a family reunion. Tôi chưa bao giờ đi tới một cuộc họp cấp 3, có lẽ là sẽ chẳng bao giờ. Family reunion là khi mà bạn sum vầy với những thành viên của gia đình bạn, thường là những anh chị em họ, những người mà có lẽ là sống ở những khu vực khác nhau của đất nước mà có thể đi tới một cuộc đoàn viên. When I was growing up, we had family reunions.
that we went to usually in the summertime. But of course, just my own family, what we would call my immediate family, had more than 40 people, so didn't really need the cousins to have a big party. Khi mà mình trưởng thành thì chúng tôi đã có những cuộc đoàn viên gia đình mà thường xuyên vào những cái mùa hè, cái dịp hè. Nhưng tất nhiên là ở gia đình của tôi thì chúng tôi thường gọi là immediate family. Nó gọi là đã có hơn 40 người mà họ thực sự là không phải là không phải là những chị em họ để có một gia đình lớn. Thì cái immediate family ở đây thì có nghĩa là gia đình immediate có nghĩa là ngay lập tức, có nghĩa là trực hệ đấy, gia đình trực hệ. James says, once every 5 years or so, someone in the family organizes a family reunion. So his friend asks, "Are you going?" James says, "I'm not sure. It's always a little awkward, a little strange, seeing extended family." James nói rằng cứ khoảng 5 năm một lần hay là đại loại như vậy thì ai đó ở trong gia đình tổ chức một cuộc đoàn viên gia đình. Vì vậy mà bạn của anh ta mới hỏi, bạn có đi không? James mới trả lời, mình không chắc, nhưng luôn luôn là một chút lạ khi mà gặp đại gia đình, extended family. Nó khác với cả immediate family, trực hệ. Thì extended family thì nó là như thế nào? Extended family are family that are not in your, what you would call, and what I just called immediate family. Your immediate family is your father, your mother, your brothers, your sisters, their husbands and wives, and probably their children, your nieces and nephews. Extended family là gia đình mà không phải là trong gia đình trực hệ của bạn, mà tôi vừa mới gọi là immediate family. Thì cái immediate family là bao gồm có bố bạn này, mẹ bạn, anh chị em gái, em trai bạn, vợ chồng của bạn, của họ, và có thể là con trai của họ, như là mà cháu gái của bạn hay là cháu trai của bạn. Your extended family could include your grandparents, your cousins, your aunts, your uncles, and so forth. Everybody has a slightly different definition of what is immediate and what is extended in terms of family. Extended family có thể bao gồm là extended family là đại gia đình, có thể bao gồm ông của bạn, anh chị em họ của bạn, cô của bạn, dì chú bác bạn, và vân vân. Mọi người có một chút định nghĩa rất là khác biệt giữa là gia đình trực hệ và đại gia đình khi ta nói về chủ đề gia đình. James says, did you know that there used to be a big feud between my father and his brother? A feud, F-E-U-D, is a long, serious argument between two people or two groups of people. James nói rằng, bạn có biết rằng đã từng có một cái big feud, có nghĩa là cái cãi vã lớn, cái xung đột lớn giữa bố của tôi và anh của ông ta, có nghĩa là bác hoặc là cậu hoặc là chú ấy. A feud là một từ, một cái tranh cãi nghiêm trọng và dài giữa hai người hay là hai nhóm người. It
usually is something that goes on for a very long time, and sometimes it can even be violent. But here, I don't think we're talking about any violence. Just his father and his uncle don't get along. Đôi khi nó là thường xuyên, đôi khi nó là một cái thứ gì đó mà tiếp tục trong một thời gian dài, và đôi khi có thể là bạo lực. Nhưng ở đây thì tôi không nghĩ chúng tôi nói về bạo lực, chỉ là bố của anh ta và his uncle don't get along, có nghĩa là bác của anh ta không hòa thuận với nhau. Don't get along là hòa thuận. Eric said, "No, what happened?" James says, "I'm not sure, but it was something that happened before they got married. The father and the mother, presumably." Eric đã nói rằng không, đã xảy ra điều gì đó. James nói lại, mình không chắc, nhưng mà có cái thứ gì đó mà đã xảy ra trước khi mà họ cưới nhau. Bố mẹ mình đó, mình nghĩ vậy. My father held a grudge for years. To hold a grudge. Grudge, G-R-U-D-G-E, means to continue to be angry about something that happened a long time ago, especially in a situation where you don't really have a good reason to be angry still. James says, about 8 years ago, his father and uncle made up. Bố của tôi thì held a grudge for years. Hold a grudge có nghĩa là tiếp tục giận dữ về cái gì đó mà đã xảy ra một thời gian cách đây, đặc biệt là trong tình huống mà bạn không thực sự có một lý do hợp lý để giận dỗi. Nó gọi là hận thù, đúng không? James says, about 8 years ago, là 8 năm cách đây, họ là bố của anh ta và bác thì đã làm lành, made up. To make up means to end an argument and become friendly again. A husband and a wife could be arguing and disagreeing about something and they both get mad at each other. But then they make up. They decide they'll be friendly again with each other. The past tense of make is made. So James says, 8 years ago they made up. Make up có nghĩa là chấm dứt một cái cãi vã và trở thành bạn trở lại. Một người vợ chồng có thể tranh luận và bất đồng về thứ gì đó và họ có thể là giận dỗi nhau. Nhưng mà khi mà sau đó thì họ làm lành, họ quyết định là họ sẽ là bạn bè trở lại với nhau. Thì quá khứ make là made. Vì vậy mà James đã nói rằng 8 năm cách đây thì họ đã làm lành. There's still no love lost between the wives. However, the expressions and no love lost means there's no of love or affection, respect, or friendly between two people. Someone says, "Well, there's no love lost between me and my neighbor." That means that you don't get along with. You don't like your neighbor. You certainly don't love each other. Vẫn there's still no love giữa những người vợ. Tuy nhiên thì cái thành ngữ there's no love lost nghĩa là không có tình yêu hay là cảm giác hay là sự tôn trọng hay là tình bạn giữa hai người. Ở đây thì người ta nói rằng không có tình yêu giữa, không có mất mát về cái tình cảm giữa tôi và my neighbor, và người hàng xóm của tôi. Nghĩa rằng bạn không hòa thuận với họ, bạn không thích hàng xóm của bạn, và bạn tất nhiên là cũng không yêu thương gì nhau. James says there's no love lost between his mother and his aunt. He says at least there's no hard feeling between the two of them any longer. The two of them meaning the father and the uncle. Hard feelings is an anger and resentment, usually because of an argument you had many years ago. It's very similar to a grudge.
In fact, sometimes after people have an argument and they make up, they may say, no hard feelings, meaning let's not continue to be angry at each other. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, và các bạn hãy subscribe vào video clips để ta sẽ được hưởng đọc, và buổi tới ta sẽ có nhiều video clips mà chia sẻ sắp tới. Chào các bạn. Thanks for watching. See you guys later.